Mối thâm thù nào khiến Taliban điều hàng vạn tay súng áp sát Tajikistan? Triều Tiên liên tục thử tên lửa, phớt lờ đề nghị đối thoại của Mỹ. Tổng thống Hàn Quốc tuyên bố tăng ngân sách quốc phòng chống lại mối đe dọa. Singapore có thể ghi nhận 10.000 ca Covid mỗi ngày dù 82% dân số đã tiêm chủng. Ông Fauci nói Mỹ sẽ sớm đánh giá phê duyệt thuốc uống giúp giảm tỷ lệ nhập viện do Covid-19. Đỉnh núi cao nhất Pháp vừa thấp xuống gần 1 mét. Khoảnh khắc chiếc drone bị cá sấu nuốt chửng. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FPNC. Afghanistan vẫn rơi vào vòng xoáy căng thẳng không hồi kết. Trong nước, nền kinh tế tài chính có nguy cơ sụp đổ. Về đối ngoại, các nước vẫn chưa thừa nhận chính phủ tạm thời của Taliban. Thế nhưng, một mùa lửa giao tranh lại đang nhen nhóm bùng phát ở biên giới Afghanistan và Tajikistan. Trong tuần này, hàng vạn chiến binh đặc nhiệm của Taliban đã tiến về tỉnh biên giới Thakha ở miền Đông Bắc. Từ bên kia chiến tuyến, Tajikistan cũng tiến hành diễu binh ở 2 tỉnh vùng biên vào thứ Tư và thứ Năm. Nước này vốn có một căn cứ quân sự quan trọng của Nga và được xem là sân sau của Moscow. Vậy tại sao mâu thuẫn lại leo thang giữa hai nước hàng xóm Trung Á? Theo Financial Times, Tajikistan trước giờ luôn mạnh mẽ chỉ trích Taliban vi phạm nhân quyền, đàn áp dân tộc thiểu số, đặc biệt là người Tajik, sắc tộc đông thứ nhì ở Afghanistan. Hơn nữa, nước hàng xóm còn cung cấp chỗ trú ẩn an toàn cho lực lượng kháng chiến đối lập với lực lượng Hồi giáo. Điều này khiến Taliban không khỏi tức giận và lo ngại. Được biết, hiện giờ, cả Ahmad Massoud, lãnh đạo mặt trận kháng chiến quốc gia Afghanistan, thủ lĩnh vùng thung lũng Banishid đã thất thủ, cùng cựu phó tổng thống Amrullah Saleh đều đang được bảo vệ ở Dushanbe, thủ đô của Tajikistan. Trên thực tế, các nước hàng xóm với Afghanistan ở Trung Á đều lo ngại chủ nghĩa cực đoan và tình trạng buôn lậu chất kích thích có thể chảy tràn khắp khu vực dưới thời Taliban. Tuy nhiên, Tajikistan đặc biệt lên án mạnh mẽ Taliban. Đối với họ, việc ủng hộ người dân tộc Tajik chiếm đa số trong phe đối lập ở Afghanistan chính là một vấn đề không cần bàn cãi. Tổng thống Tajikistan Emomali Rahmon từng tuyên bố toàn bộ gánh nặng sau khi Liên minh quốc tế rút khỏi Afghanistan đang đè lên các nước hàng xóm. Qua đó ngầm chỉ trích việc Mỹ và đồng minh chấm dứt 20 năm xung đột ở Afghanistan và để Taliban lên nắm quyền. Tổng thống Rahmon còn cảnh báo, nếu không chú ý đến tình hình ở Afghanistan, chủ nghĩa bạo lực cực đoan sẽ bùng lên mạnh mẽ như hồi năm 2001. Trong lịch sử, quan hệ giữa Afghanistan và Tajikistan cũng có nhiều mâu thuẫn, với việc hàng trăm ngàn người Tajik liên tục vượt biên tị nạn, nhất là trong giai đoạn nội chiến thập niên 90. Hiện giờ, chính quyền bị lật đổ ở Kabul và cả quân kháng chiến ở thung lũng Banishid đều lên kế hoạch báo thù ở thủ đô Dushanbe. Họ đang xây dựng căn cứ quân sự và chiêu mộ binh sĩ, sẵn sàng cho kế hoạch giành lại quyền lực ở Kabul. Phe đối lập còn mong muốn giành được hậu thuẫn của Nga, cường quốc hùng mạnh nhất khu vực. Tuy nhiên, theo chuyên gia Timur Umarov từ trung tâm Carnegie Moscow, lực lượng kháng chiến khó nhận được sự ủng hộ từ Nga. Ông nhận định, Moscow hiểu rõ kịch bản dễ thấy nhất là Taliban sẽ định hình tương lai của Afghanistan, trong khi lực lượng kháng chiến đã thất bại. Họ rất khó giành lại quyền kiểm soát, ngay cả trong phạm vi một vài tỉnh thành. Dù vậy, một số thành viên kháng chiến cho rằng trữ lượng lớn đồng, lithium, sắt và nhôm ở Afghanistan có thể dùng làm đòn bẩy để thương lượng với Nga nhằm giành lấy sự ủng hộ của Điện Kremlin đối với phe kháng chiến chống lại Taliban. Hiện giờ, mâu thuẫn vẫn leo thang ở vùng biên giới Trung Á và Bộ Ngoại giao Nga đã kêu gọi các bên kiềm chế. Tajikistan là nơi đặt căn cứ đồn trú số 201, một trong những cơ sở quân sự lớn nhất của Nga ở nước ngoài. Quân đội Nga đã điều động thêm hàng loạt khí tài đến đây trong hơn 2 tháng qua, bao gồm hàng chục xe tăng chủ lực đời mới. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki hôm thứ Sáu đã được hỏi về kế hoạch phản ứng của Washington khi Triều Tiên đã 2 lần thử tên lửa trong tuần này. Bà Psaki cho biết chính quyền Tổng thống Joe Biden mong muốn sự ổn định và kêu gọi đối thoại, nhưng Bình Nhưỡng phớt lờ. Chúng tôi đã cố gắng tiếp cận, đưa ra các đề xuất đặc biệt để thảo luận với Triều Tiên, nhưng đến nay họ vẫn chưa đưa ra phản hồi. Liên quan đến các sự việc gần đây, bao gồm các vụ thử tên lửa liên tiếp, Bộ Quốc phòng và các cơ quan khác sẽ sớm ra thông báo về cách ứng phó, trích lời bà Psaki. Trong khi đó, lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un trong tuần này đã thông báo nối lại đường dây nóng với Hàn Quốc, nhưng đồng thời ông chỉ trích Mỹ xảo quyệt và duy trì chính sách thù địch. Song song đó, Bình Nhưỡng thông báo thử nghiệm thành công tên lửa siêu vượt âm có thể mang đầu đạn hạt nhân. Đến hôm thứ Sáu, Bình Nhưỡng lại tuyên bố hoàn tất thử nghiệm một loạt tên lửa chống tiêm kích mới phát triển và tiên tiến hơn. Các động thái này khiến Mỹ, Hàn và các nước khu vực phải cảnh giác cao độ.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vừa nhấn mạnh chính phủ và quân đội sẽ cương quyết hành động chống lại những mối đe dọa đối với mạng sống và sự an toàn của người dân quốc gia. Tổng thống Moon phát biểu trên tàu vận tải hải quân ở ngoài khơi Pohang, miền Nam Hàn Quốc vào hôm thứ Sáu, ngày 1 tháng 10, nhân kỷ niệm ngày thành lập quân đội nước này. Ông Moon cho biết, với tư cách Tổng tư lệnh quân đội, trách nhiệm lớn nhất của ông là nỗ lực thiết lập và bảo vệ hòa bình vĩnh viễn trên bán đảo Triều Tiên. Trong bài phát biểu, ông Moon không đề cập việc Triều Tiên liên tục thử nghiệm tên lửa, trong khi vẫn bày tỏ mong muốn đối thoại với Hàn Quốc. Dù vậy, ông Moon tuyên bố sẽ ra sức củng cố năng lực quốc phòng, bao gồm kế hoạch tăng chi tiêu quân sự lên tới 47 tỷ đô la vào năm sau. Tổng thống cũng đề cập Hàn Quốc đã lần đầu tiên thử nghiệm thành công tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm vào tháng 9 và phát triển được loại tiêm kích hạng nhẹ mới. Alex Cook, Phó trưởng khoa tại trường y tế cộng đồng South Coast của Singapore cho biết, theo mô hình dự đoán với tốc độ lây nhiễm hiện tại, Singapore có thể ghi nhận 5.000 ca nhiễm mới mỗi ngày trong tuần sau và lên tới 10.000 ca mới mỗi ngày trong tuần tiếp theo. Vào hôm qua ngày 1 tháng 10, Singapore ghi nhận hơn 2.900 ca nhiễm. Số ca mắc mới liên tục tăng kỷ lục trong thời gian gần đây, cho thấy dịch lan rộng ở đảo quốc có 5,45 triệu người, bất chấp 82% dân số đã tiêm chủng đầy đủ. Giữa làn sóng dịch bệnh bùng phát, một số chuyên gia y tế địa phương kêu gọi chính phủ giảm bớt xét nghiệm đại trà và ghi nhận bệnh nhân không triệu chứng. Gần đây, Singapore xét nghiệm, sau đó gửi bệnh nhân đến bệnh viện hoặc các cơ sở chăm sóc cộng đồng, do đó gây áp lực lớn cho hệ thống y tế, tiềm ẩn nguy cơ những ca bệnh nặng không được điều trị đúng mức. Giới chức Singapore nhấn mạnh, dù ca nhiễm mới tăng cao ngoài dự đoán, quốc gia sẽ không rút lại kế hoạch tái mở cửa kinh tế theo nhiều giai đoạn. Dù vậy, để chặn đà lây nhiễm, Singapore ban hành một số biện pháp mới, bao gồm chỉ cho phép tối đa 2 người ăn uống tại nhà hàng. Quy định có hiệu lực từ thứ Hai. Các công ty được yêu cầu sắp xếp cho nhân viên làm việc ở nhà. Người cao tuổi được khuyến nghị ở yên trong nhà trong vòng 4 tuần tới, khi gần đây ở nhóm tuổi này có nhiều người qua đời vì Covid-19 dù đã tiêm chủng. Vào tháng 9, Singapore ghi nhận tới 40 người qua đời sau khi mắc Covid-19, trong khi tổng số ca tử vong từ khi dịch bùng phát đến nay là 103 người. Nước này hiện có hơn 99.000 ca nhiễm. Trưởng nhóm cố vấn y tế Nhà Trắng, tiến sĩ Anthony Fauci hôm thứ Sáu cho biết, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA sẽ sớm đánh giá dữ liệu của thuốc uống MERS điều trị Covid-19. Việc này sẽ diễn ra sớm nhất có thể, với hy vọng nhanh chóng phê duyệt sử dụng khẩn cấp thuốc Molnupiravir của hãng Merck. Hãng Merck cho biết thuốc kháng virus họ có thể giảm 50% nguy cơ nhập viện và tử vong đối với bệnh nhân chưa tiêm vaccine biểu hiện triệu chứng từ nhẹ đến trung bình. Trong 3 thử nghiệm lâm sàng với 775 tình nguyện viên tham gia, có 8 bệnh nhân dùng giả dược đã tử vong trong vòng 29 ngày, nhưng không có người tham gia nào tử vong sau khi uống thuốc kháng virus Molnupiravir. Nếu được FDA chấp thuận, Molnupiravir của Merck sẽ là thuốc kháng virus đầu tiên được phê duyệt sử dụng khẩn cấp trong điều trị Covid-19. Mỹ đã đồng ý mua 1,7 triệu liều Molnupiravir. Quan chức y tế Nhà Trắng cho biết chính phủ có thể thúc đẩy thương vụ mới nếu loại thuốc được FDA cấp phép. Hãng Merck dự kiến có thể cung cấp 10 triệu liều trình từ nay đến cuối năm 2021. 7 người đã thiệt mạng do lở đất ở đảo Sumatra của Indonesia. Giới chức hôm 1 tháng 10 cảnh báo mưa bão kéo dài có thể dẫn tới nhiều vụ lở đất khác. Trong thảm kịch mới đây, lở đất chôn vùi 2 ngôi nhà liền kề ở huyện Pariaman vào hôm 29 tháng 9. Sau đó, đội cứu hộ đã đưa 7 thi thể ra khỏi hiện trường ngập bùn đất. Một người khác được cứu sống và đang điều trị do bị gãy xương nghiêm trọng. Giới chức cho biết tất cả các nạn nhân đều đã được tìm thấy vào hôm 30 tháng 9 nhờ triển khai các thiết bị hạng nặng. Mưa lớn vẫn trút xuống khu vực vào hôm nay. Hiện có hơn 300 ngôi nhà và 80 hecta ruộng lúa bị ngập úng, hơn 400 người phải sơ tán. Tình trạng khẩn cấp đã được ban bố tại huyện Padang trong vòng 14 ngày. Một khe nước khác lại xuất hiện ở núi lửa trên đảo La Palma vào hôm 1 tháng 10, khiến dung nham chảy tràn khắp hòn đảo của Tây Ban Nha, đe dọa gây thiệt hại nặng nề hơn. Người dân hòn đảo đã trang bị khẩu trang và kính bảo hộ để chống chọi với tàn tro dày đặc. Giới chức lo ngại những cơn mưa độc hại có thể xảy ra trong vài ngày tới. Hiện núi lửa phun ra dung nham từ rất nhiều vị trí khác nhau. Núi lửa thức giấc vào hôm 19 tháng 9, nhưng đến tuần này mới bước vào giai đoạn phát nổ mạnh mẽ. Đến nay, hàng nghìn người dân đã phải sơ tán. Dòng dung nham đã phá hủy hơn 800 ngôi nhà, các đồn điền trồng chuối, đường xá và các cơ sở hạ tầng khác trên đảo La Palma. Sau gần 10 ngày, dòng dung nham từ ngọn núi lửa mới chạm tới Đại Tây Dương. Khi tiếp cận với mặt nước, dung nham nguội đi nhanh chóng và bù đắp thành mỏm đá, mở rộng lãnh thổ của hòn đảo thêm khoảng 500 mét.
Hôm 1 tháng 10, các nhà hàng được phép bán đồ uống có cồn và đóng cửa muộn hơn do Nhật Bản đã chấm dứt toàn bộ tình trạng khẩn cấp kéo dài gần 6 tháng. Trời mưa lớn do ảnh hưởng của bão nhiệt đới, nhưng các chủ quán bar, nhà hàng ở Tokyo vẫn thắp lên hy vọng. Số ca nhiễm mới của thành phố là 209 người vào hôm thứ Sáu, giảm mạnh so với khoảng 5.000 ca mỗi ngày vào tháng 8. Trong làn sóng dịch thứ 5 gây ra bởi biến chủng Delta, việc chính phủ ban hành tình trạng khẩn cấp liên tục kéo dài đã gây áp lực lớn cho ngành dịch vụ ăn uống. Minoru Sasaki, chủ tịch công ty bán sỉ rượu Sasaki cho biết 20% khách hàng của ông đã đóng cửa vào lúc cao điểm dịch bệnh. Mặc dù số ca nhiễm đang giảm xuống và khoảng 60% người Nhật đã tiêm đủ vaccine, các chuyên gia nói với Reuters khả năng ngành dịch vụ phục hồi vào mùa đông này không mấy khả quan. Koji Wasa, giáo sư về sức khỏe cộng đồng tại trường y tế và phúc lợi quốc tế ở Tokyo cho biết, do tình trạng khẩn cấp kéo dài quá lâu, nhiều người Nhật đã lãng quên thói quen ra ngoài ăn uống. Vì vậy, có thể khiến các nhà hàng tốn rất nhiều thời gian để phục hồi. Đỉnh lăng cao nhất nước Pháp đã lùn thêm gần 1 mét theo báo cáo mới nhất của giới chuyên gia. Tọa lạc trên dãy Alpes, đỉnh Blanc, khối núi trải dài giữa Pháp, Ý và Thụy Sĩ hiện chỉ cao hơn gần 4.808 mét, thấp hơn khoảng 92 cm so với năm 2017, theo khảo sát của 30 chuyên gia, thực hiện theo yêu cầu của giới chức địa phương. Đỉnh Blanc cao nhất vào năm 2007 đạt ngưỡng 4.810 m. Một số ý kiến bày tỏ ngọn núi thấp đi là vì băng tan do biến đổi khí hậu. Dù vậy, các nhà khảo sát cho rằng ngọn núi giảm nhiều chiều cao cũng có thể là một hiện tượng tự nhiên. Một con cá sấu đã phóng khỏi mặt nước và nuốt chửng chiếc drone bay tầm thấp ở vườn tự nhiên thuộc Darwin của Úc. Chiếc drone thuộc về hãng truyền hình ABC, được ekip dùng để quay phim tài liệu nhân dịp 50 năm cấm săn bắt cá sấu hoang dã ở vùng lãnh thổ Bắc Úc. Nhân viên đài ABC cho biết họ gặp khó khi điều khiển drone và quyết định cho thiết bị bay thấp hơn để quay cận cảnh những chủ nhân bò sát hung tợn của đầm lầy. Sau đó, con cá sấu phun chiếc drone ra ngoài và một số kỹ thuật viên đã khéo léo trục vớt được thiết bị của nhà đài. Drone hiện trưng bày ở văn phòng của đài ABC Darwin, nhắc nhở họ cần phải hết sức thận trọng khi tác nghiệp, nhất là đối với một số đối tượng hoang dã và nguy hiểm như cá sấu. Nhân viên một vườn thú ở Ba Lan cho biết cực kỳ hạnh phúc khi phát hiện 4 em bé cá đuối bơi lội tung tăng ở thủy cung. Cá đuối rất hiếm khi sinh sản trong môi trường nuôi nhốt. Nhân viên thủy cung Rolau cho biết họ bất ngờ khi phát hiện một cá đuối con đang bơi và 3 con khác ẩn nấp sau những tảng đá. 4 con cá đuối nhi đồng bao gồm một trống và 3 mái đang được nuôi dưỡng ở hồ nước tách biệt. Mỗi cá thể có đường kính khoảng 30 đến 34 cm và sẽ đạt kích thước đến 1,8 m khi trưởng thành. Môi trường sinh sống tự nhiên của cá đuối là dưới cát biển và rạn san hô. Vườn thú ở Ba Lan cho biết những con cá đuối của họ thích đánh chén, cá thu và cá trích hơn là mực và các loại hải sản có vỏ. Tin tức thú vị vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng được phát sóng vào 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm và đón theo dõi.